Chào các bạn nha. Hôm nay là một ngày thứ bảy đẹp trời. Các bạn cùng mình học tính từ nhé. Tính từ là dùng để mô tả tính chất của sự vật và hiện tượng. Ví dụ như là nóng, lạnh, đỏ, hồng, tím, đẹp, xấu, dễ thương, dài, ngắn, lùn, cao, dễ dàng, khó khăn, nóng tính, quan trọng, vân vân, rất nhiều. Vậy tính từ trong tiếng Anh thì sao? Cũng tương tự như vậy, nhưng nó lại đứng trước danh từ và sau động từ to be trong câu. Thay vì chúng ta học từng từ, chúng ta phải học câu để tiếng Anh của chúng ta mới nhanh tiến bộ. Mình sẽ cho các bạn ví dụ nè. Sau đây là một số câu có tính từ, các bạn hãy cùng học nhé. My house is white. My shirt is big. Maybe no. I eat red apple. Today the weather is warm. I love blue sky. Your hair is black. My mom is important person. My dad is very handsome. Mình sẽ đố các bạn một câu, tìm được tính từ trong câu của mình. Và khi trả lời xong, hãy đăng ký với mình nhé. My video is interesting. Và hãy trả lời ở dưới phần bình luận. Tạm biệt các bạn. See you soon.